Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu làm món xôi chiên cũng nhiều và lâu lắm rồi. Nhưng mà Diễm cũng muốn làm thử đó. Mình canh cái lượng nước để mình nấu xôi nè. Rồi mình chiên như thế nào để cho xôi ở ngoài thì nó giòn rụm, không có bị cứng mà bên trong vẫn dẻo mềm. Trong video Diễm cũng chia sẻ cách làm cái sốt ớt ngọt để mình ăn chung với lại xôi chiên. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món xôi chiên thiệt là đơn giản và thiệt là ngon này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị xôi trước. Ở đây Diễm đông ra 2 cái lon này là kèm trong cái nồi cơm điện đó. 2 lon thì mình cân được 320g nếp. Và nếp thì Diễm dùng nếp cái hoa vàng, nếp hạt tròn. Nếu mà mình không có thì mình dùng nếp hạt dài bình thường. Bây giờ mình mang nếp này đi, mình vo 2 tới 3 lần nước cho nó sạch nha. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình sẽ cho nước vào mình ngâm. Thì nước là nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Và thời gian mình ngâm là 3-4 tiếng. Mình ngâm để nếp nó nở nè, khi mà mình nấu nó mềm. Nhưng mà mình nấu đúng thì cái hạt nếp nó còn giữ nguyên đó, mình chiên nó sẽ giòn. Nếp Diễm đã ngâm được sau 4 tiếng nè, mình thấy nó nở trắng mọng ra như vậy. Bây giờ mình đổ nước ra, mình để cho nó ráo nha. Mình cần để cho nó ráo tại vì mình sẽ canh cái lượng nước vào đây cho nó chính xác. Nếp sau khi để ráo rồi thì Diễm cho vào cái khuôn này để Diễm hấp. Mình có cái tô to mình cho cũng được. Và lượng nước mình cho vào làm sao mà nước cộng với lại nếp đã ngâm là 650g. Mình cho 3g muối vào ha. Như mình thấy ở đây nước nó chỉ xăm xắp mặt nếp như vậy. Nếu mà mình cho nhiều Diễm có nấu thử rồi thì cái xôi chiên nó dễ bị cứng. Mình nên canh cái lượng nước cho nó chuẩn ha. Rồi bây giờ mình mang cái nếp này mình đi hấp thì Diễm dùng cái nồi lớn nè. Rồi Diễm cho nước vào. Rồi mình cho cái khuôn nếp vào luôn. Bắt lên bếp rồi thì mình mới bật lửa lên nha. Và mình bật cái lửa lớn, mình nấu cho nước nó sôi lên. Nhà Diễm dùng bếp điện từ thì nó sôi rất là nhanh. Khi mà mình thấy nước ở trong nồi bắt đầu nó sôi sùng sục lên, hơi nước nó tỏ nhiều lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình hoặc mình giữ làm sao cho nước nó luôn sôi nha. Và mình hấp ở cái lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 30 phút. Cái cách này thì Diễm được em Vũ Kim Hằng chia sẻ trong nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy. Diễm cảm ơn em rất là nhiều. Sau 30 phút thì mình sẽ nhắc cái khuôn xôi ra. Để Diễm quay gần cho mình xem. Mình thấy ở đây nếp nó đã chín, nó nở mềm nhưng mà nó vẫn còn nguyên hạt, nó không có bị nhão hay là bị nát nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái chày hoặc là như Diễm lấy cái đồ cán bột nhưng mà bằng nhựa nè. Và Diễm giã tí xíu. Lưu ý là mình chỉ giã sơ thôi, không có giã cho nó mịn luôn ha. Nhanh lắm, chắc khoảng chừng 1 tới 2 phút à. Đó, mình vừa thấy nó kết dính lại như vậy là được. Mình giã nát quá cũng không cần thiết. Để tạo hình thì Diễm dùng cái nắp này là cái nắp của hộp cà phê Starbucks. Và đường kính của cái nắp này là 7,5cm. Cái chiều cao của nó thì hơn 1cm tí xíu. Và mình lấy dầu ăn đó mình thoa trong cái nắp. Nếu mà mình dùng cái khuôn hoặc cái nắp bằng nhựa thì Diễm nghĩ nó dễ lấy ra hơn. Sau đó mình cân ra 65g xôi. Mình vo lại cho nó hơi tròn thôi ha. Rồi mình lấy dầu ăn đó mình thấm lên. Như vậy để mình lấy xôi ra cho nó dễ. Rồi mình ép xuống thôi. Và Diễm lưu ý là mình chỉ ép cái miếng xôi nó có độ dày khoảng từ 1 cho tới 1,2cm là được. Tại dày quá khi mà mình chiên lâu nó sẽ bị cứng. Mình làm mỏng vậy nè, nó vừa giòn bên ngoài mà ở bên trong nó cũng vừa mềm, rất là ngon. Đó, khi lấy ra thì mình khơi nhẹ là nó ra thôi. Và dưới cái công thức nếp này mình làm được 10 miếng xôi như vậy, mỗi miếng là 65g. Diễm để ra cái khay cho nó nguội đó, tại vì mình giã xong là Diễm mang Diễm tạo hình liền. Và sau khi nguội thì mình nên cất vào trong tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng thì Diễm thấy khi mà mình chiên nó sẽ giòn và xốp hơn. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị cái sốt ớt ngọt. Ở đây Diễm có 4 trái ớt sừng này thì nó cay ha. Và cái này là ớt giống như là ớt chuông vậy đó, nó chỉ ngọt thôi chứ nó không có cay. Thì mình làm sao tổng cộng cái lượng ớt là 150g. Thì Diễm thấy Diễm làm 50g ớt sừng và 100g ớt ngọt thì rất là vừa.
Cái sốt này thì mình chỉ làm cho nó cay nhẹ thôi nha, không phải quá cay. Ớt thì mình mang mình rửa sạch, sau đó mình cắt nhỏ, rồi Diễm cho vào trong cái máy đó Diễm xay. Nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ băm hoặc là mình đâm cũng được, làm sao cho ớt nó nhuyễn ra. Ớt sừng Diễm cũng cắt nhỏ luôn nè. Khi xay thì mình ngừng tí xíu, rồi mình giống như mình tém ớt lại, tại vì những cái ớt nó lên trên mình xay nó không có được nhuyễn. Đó, xay cái độ nhuyễn như vậy thì Diễm thấy rất là vừa. Bắt một cái nồi lên bếp, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ mình lấy 10 gram tỏi đó, mình lột vỏ, sau đó mình đập cho nó dập ra. Và mình sẽ phi cái tỏi này để mình lấy cái dầu tỏi, làm cho cái sốt ớt nó sẽ thơm hơn. Dầu sôi thì mình để lửa trung bình và mình phi tới khi mình thấy tỏi nó chuyển sang cái màu vàng như vậy là mình nhắc khỏi bếp. Sau đó Diễm sẽ vớt tỏi ra, mình không có để tỏi trong sốt nha. Sau khi vớt tỏi ra sạch rồi thì Diễm lấy ớt hồi nãy mình đã xay đó, mình cho vào. Rồi bây giờ mình nêm nếm luôn. Diễm cân ra là 3 gram muối 1/2 muỗng cà phê, 15 gram đường là 1 muỗng canh, 8 gram bột nêm gà là 2 muỗng cà phê. Và để tạo độ sánh cho cái sốt ớt này thì Diễm dùng siro bắp 100 gram. Thì siro bắp này Diễm dùng hiệu của Hàn Quốc mình vô tiệm Á mình mua là có. Còn nếu không có thì mình có thể thay bằng nước và mạch nha. Cái siro bắp này thì nó loãng hơn là mạch nha. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi sốt này lên bếp và mình bật cái lửa lớn. Mình khuấy cho những cái gia vị nó đều trong ớt Rồi mình đợi cho cái nước sốt này nó sôi lên. Khi nó vừa sôi thì mình cho vào 5 gram giấm, Diễm dùng giấm 7%. Rồi mình hạ xuống cái lửa trung bình nha, hoặc là lửa trung bình nhỏ. Mình giữ cho cái nước sốt này nó sôi nhẹ trong khoảng thời gian là 2 phút. Giống như mình rim vậy đó. Sau 2 phút thì mình sẽ cho thêm vào 10 gram tương ớt. Tương ớt thì Diễm dùng tương ớt sriracha nha. Tương ớt làm cho cái sốt này nó thơm hơn và nó cũng giữ được cái màu đẹp nữa. Rồi mình khuấy cho tương ớt nó tan. Mình nấu thêm khoảng 1 phút nữa thì mình được cái sốt ớt. Mình đừng có nấu cho nó đặc nha, tại vì khi mà mình để nguội thì nó sẽ sệt lại hơn. Diễm thấy như vậy rất là vừa. Còn nếu mà mình muốn ăn đặc như là tương ớt ở ngoài Đà Nẵng đó thì mình cứ nấu cho nó đặc lại. Cái này là Diễm đã để nguội rồi và Diễm đổ ra cho mình xem. Đó, cái độ sánh như vậy thì rất là vừa. Màu đẹp lắm luôn. Bây giờ mình đi làm cái nhân thịt nha. Đầu tiên mình lấy 10 gram nấm mèo, rồi mình cho nước vào mình ngâm. Nước ở nhiệt độ phòng mình ngâm khoảng 60 phút. Hoặc là mình ngâm cho tới khi cái nấm mèo nó nở mềm là được. Sau khi nấm mèo nó nở mềm rồi thì mình mang mình rửa lại cho sạch nha. Rồi mình cắt nhỏ. Thường nấm mèo cũng tùy loại đó, có những loại cái mùi nó không có được thơm thì mình nên vắt mình rửa vài lần. Đó, mình cắt thành sợi, sau đó mình cắt nhỏ thôi. Thịt thì tùy mình thích Diễm dùng ở đây là 200 gram thịt heo. Mình có thể sử dụng thịt gà xay cũng được. Bây giờ mình bắt một cái chảo lên bếp. Mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi Diễm lấy 2 tép tỏi đó thì khoảng 5 gram. Diễm cho vào, mình băm nhuyễn nha. Rồi bây giờ mình để cái lửa lớn, mình đợi dầu nó sôi. Và lúc này tỏi nó cũng thơm. Mình không cần phải đợi cho cái tỏi nó vàng Khi tỏi thơm rồi thì Diễm cho vào 50 ml nước. Rồi mình lấy 200 gram thịt xay đó, mình cho vào luôn. Rồi mình tán ra, cho thịt nó đều tránh cho thịt nó động lại thành từng miếng to. Rồi bây giờ mình nêm nếm nha. Diễm nêm vào đây là 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng canh dầu hào. Và tiêu khoảng 1/2 muỗng cà phê. Rồi bây giờ mình cũng để lửa lớn và mình rim cái thịt này. Mình cho nước mình làm như vậy thì cái thịt nó không có bị khô, nó sẽ mềm hơn.
Mình giữ cái lửa lớn và mình cứ đảo đều cho tới khi mà mình thấy giống như nước nó rút lại vào trong thịt và nó hơi cạn. Như vậy. Thì mình sẽ lấy nấm mèo hồi nãy mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào. Rồi mình cũng trộn cho nấm mèo nó đều với thịt ha. Rồi mình rim cho tới khi mà mình thấy nó khô ráo, không còn nước nữa. Và rất là thơm. Đó, như vậy. Thì mình lấy củ hành tây 100g, mình cắt hạt lựu sẵn đó, mình cho vào. Để lửa lớn và mình đảo thiệt là đều, khoảng 25 cho tới 30 giây là mình nhắc khỏi bếp. Như vậy giúp cho củ hành tây nó ngọt nhưng mà nó vẫn giữ được cái độ giòn. Đây là xôi mà Diễm đã cất vào trong tủ lạnh được khoảng 2 tiếng. Thì lúc này mình cầm lên cái miếng xôi nó chắc hơn nè. Nhưng mà do để trong tủ lạnh có 2 tiếng thôi nên nó vẫn còn hơi dính. Diễm thấy thường mình để cho nó cứng tí xíu, chiên lại càng giòn hơn nữa. Dầu để chiên xôi này thì mình không cần phải cho nhiều, chỉ xăm xắp cái mặt của miếng xôi là được. Và nhiệt độ chiên của dầu rất là quan trọng nha. Diễm đã thử chiên rất là nhiều nhiệt độ thì Diễm thấy cái nhiệt độ 200 độ C thì mình chiên ngon. Hoặc là 210 độ C cũng được nữa, nhưng mà không được dưới 200 độ C. Tại vì nếu mà mình chiên cái dầu mà nhiệt thấp quá đó thì miếng xôi mình chiên lâu nó sẽ bị khô và nó cứng lắm luôn. Diễm đã làm thử rồi. Đó, mình cho xôi vào thì cái lửa lớn mình thấy dầu nó sôi như vậy. Mình để yên miếng xôi nha, mình đừng có đụng vào. Mình đợi khoảng 2 tới 3 phút rồi mình dỡ nhẹ bên dưới lên. Khi mà mình thấy mặt dưới nó se cứng lại và nó hơi vàng thì lúc này mình mới trở cái miếng xôi. Và một miếng xôi như vậy Diễm chiên Diễm có canh thời gian là khoảng 5 tới 6 phút thôi. Mình đừng có chiên lâu ha, chiên càng lâu thì nó sẽ càng bị cứng. Mình chỉ chiên cho cái lớp ngoài nó giòn và bên trong nó vẫn còn dẻo là ngon nhất. Những cái chỗ trắng như vậy nè, không sao hết nha. Mình cứ đảo đều hai mặt cho miếng xôi nó vừa vàng là mình vớt ra liền. Và lưu ý là cái nhiệt dầu phải thiệt là nóng. Vớt xôi ra thì mình để trên cái rây hay cái rổ cho nó ráo dầu ha. Mình đợi khoảng chừng 3 cho tới 5 phút là mình ăn được. Đó, để Diễm cắt ra cho mình xem, mình nghe cái tiếng nè. Giòn ấn vào, nó giòn xốp chứ không phải kiểu nó giòn cứng nha. Và ở trong nè, xôi vẫn còn rất là dẻo. Như vậy thì Diễm thấy ngon lắm. Cái nhân thịt khi ăn thì mình lấy hành phi đó, mình cho lên trên. Rồi mình múc chung tí xíu hành phi, tí xíu thịt. Rồi mình cho vào giữa miếng xôi. Trước khi cho thịt thì mình múc khoảng 1/2 muỗng canh cái sốt ớt nè. Mình cho vào bên trong. Rồi múc thịt, hành phi vào. Món này nếu mà nhà mình có tiệc thì Diễm thấy mình làm tiện lắm. Tại xôi mình có thể làm trước và xôi này chiên rất là nhanh. Khi ăn thì mình cho thêm cái sốt ớt ngọt lên trên nè. Ngon tuyệt vời luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm xôi chiên thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.